Xin chào các bạn đã trở lại với phân tích game. Dạo gần đây, các bạn đã comment và gửi mail rất nhiều yêu cầu mình phân tích một tựa game mobile. Với yêu cầu nhiều như vậy thì có lẽ các bạn đang rất thắc mắc về cốt truyện của nó. Mình sẽ làm theo yêu cầu đó, nhưng hy vọng là các bạn cũng giúp mình bằng cách like, share video và theo dõi channel. Còn sau đây, ta sẽ cùng phân tích cốt truyện của tựa game mà các bạn yêu thích, Sky Children of the Light. Phát triển và phát hành bởi Dead Game Company, Sky Children of the Light được giới cộng đồng người chơi đánh giá cao về đồ họa lẫn gameplay. Mình cũng đã trải nghiệm Sky và phải công nhận rằng đây là trò chơi khiến bạn có thể khám phá nhiều hơn bản chất của nó. Nếu bạn muốn biết thêm về vẻ đẹp và lối chơi của Sky thì nên tự bản thân trải nghiệm. Còn ở đây, chúng ta sẽ tập trung đến phần cốt truyện. Theo như những gì mà nhà phát triển Sky đã mô tả, thì ta sẽ trong vai một tinh linh với tư cách là đứa con của ánh sáng, với nhiệm vụ là truy tìm những ngôi sao rơi từ bầu trời và thắp lại ánh sáng cho vương quốc trên mây. Chúng ta cũng sẽ được trang bị một chiếc áo choàng có chức năng như đôi cánh, gọi là Wing Light. Nghe thì có vẻ mơ hồ, nhưng ta sẽ tìm hiểu thêm sau phần tóm tắt diễn biến của trò chơi. Bối cảnh trong Sky Children of the Light đặt tại một vũ trụ giả tưởng, nơi mà theo lời kể là sở hữu một bầu trời được chiếu sáng bởi những chòm sao, nhưng bóng tối bao trùm, khiến những ngôi sao phải rơi xuống các tầng mây. Tại đây, chúng liên kết với nhau và tạo nên một vương quốc trên mây. Đồng thời nó cũng bị lãng quên. Trong suốt thời gian đó, các tinh linh từ bầu trời liên tục được gửi xuống mặt đất để tìm kiếm những chòm sao thất lạc khi xưa, và chúng ta là một trong những tinh linh đó. Trong hành trình tìm kiếm những chòm sao, ta sẽ đi qua 6 địa điểm khác nhau, lần lượt là bán đảo Bình Minh, thảo nguyên ánh sáng, rừng ẩn, thung lũng khải hoàng, sa mạc vàng và kho tri thức. Cứ mỗi địa điểm ta sẽ gặp các loài sinh vật khác nhau. Đa số chúng đều vô hại, nhưng vẫn có những sinh vật nguy hiểm. Không chỉ sinh vật mà ta còn được gặp những linh hồn của những tiền nhân từng sinh sống tại đây. Sau khi tìm gặp đủ 6 bậc tiền nhân, chuyến hành trình dẫn chúng ta đến địa điểm cuối cùng, mang tên Eye of Eden. Nó mang không gian rất khác với những nơi còn lại. Bầu trời đen cùng với gió lốc kéo vô số những tảng đá bay khắp nơi. Những sinh vật của bóng tối cũng xuất hiện nhiều hơn. Tại đây ta sẽ phải hy sinh đôi cánh của mình cho những tinh linh bị hóa đá, đồng thời cũng chịu kết cục giống như họ. Sau đó ta thấy mình rơi vào một không gian đen tối. Một tia sáng từ đằng xa và chúng ta đến gần đó. Càng đến gần, ta càng nhận ra tia sáng đó là một đứa trẻ. Hai đứa trẻ ôm lấy nhau. Cả hai phát sáng. Một luồng ánh sáng xuất hiện và ở bên ngoài, ta cùng với những tinh linh khác phá vỡ lớp đá, đồng thời bay lên trời. Không chỉ dừng lại ở bầu trời, ta bay lên cả không gian, cùng với tất cả những sinh vật, linh hồn mà ta đã gặp ở vương quốc trên mây. Tất cả đều tụ lại thành một vùng sáng rộng lớn. Màn hình trắng xuất hiện, nói rằng ta đã tái sinh. Và đó là tóm tắt diễn biến của Sky Children of the Light. Đối với những bạn chơi rồi thì sẽ thấy rằng mình đã bỏ qua khá nhiều tình tiết, nhưng mình muốn giữ lại điều đó cho những bạn chưa chơi để họ có những trải nghiệm tốt nhất với nó. Bây giờ ta sẽ đến phần phân tích các thông tin của trò chơi. Theo như là kể ban đầu thì vương quốc trên mây được tạo ra bởi những ngôi sao rơi từ bầu trời. Khi chúng ta phiêu lưu tại vương quốc này, cũng cảm nhận được nó đã từng là một nền văn minh thịnh vượng nhưng đã bị lãng quên. Cụ thể là từ đầu đến cuối, ta không hề được gặp người sống nào, chỉ toàn là sinh vật và những linh hồn. Những linh hồn này chúng ta gặp trên đường có vẻ chỉ là một phần nhỏ cư dân từng sinh sống tại vương quốc trên mây. Và theo những hình vẽ thì những cư dân này từng tôn thờ những vì sao. Trong một bức tranh khác, ta sẽ thấy các cư dân điều khiển những chiếc tàu bay lướt trên mây bằng ánh sáng, nên rất có thể hai nguồn năng lượng chính của vương quốc này là mây và ánh sáng. Quay lại với lời kể mở đầu, thì ta biết rằng những ngôi sao rơi từ bầu trời theo một ý định nào đó. Các bạn hãy để ý trong câu này, I cast them away. Vậy là chữ I trong câu này đang chỉ với một cá thể có sức mạnh điều khiển những vì sao. Trong đoạn đầu tiên, ta sẽ thấy những chòm sao đều liên kết với một cá thể ở giữa, và cá thể này có thể chính là một vị thần, nói cho ta manh mối về một câu chuyện rõ ràng là từng có một vị thần cai quản bầu trời và nhận sức mạnh từ 6 chòm sao. Nhưng trong cuộc chiến với thế lực bóng tối, vị thần đã giấu những chòm sao vào các đám mây và chúng trở thành 6 bậc tiền nhân. Các tiền nhân chung tay xây dựng và phát triển nền văn minh của họ và tạo nên một vương quốc có 6 khu vực khác nhau. Có lẽ lúc này tại những tầng mây cao hơn, cuộc chiến với bóng tối vẫn tiếp diễn, khiến bầu trời hỗn loạn và vì thế vị thần cai quản cũng không còn liên kết với những chòm sao của mình, khiến cho vương quốc trên mây cũng dần bị lãng quên. Dựa vào điều này, ta sẽ có giả thiết rằng đứa trẻ mà chúng ta điều khiển chính là sứ giả của vị thần cai quản bầu trời. Đến với 6 bậc tiền nhân, ta biết rằng mỗi bậc tượng trưng cho một chòm sao. Tuy không hề có thông tin gì về họ, nhưng thông qua cử chỉ, ta sẽ thấy họ sở hữu những yếu tố cần thiết để có thể tạo nên một vương quốc trên mây, như là thiên nhiên, kiến tạo, năng lượng, kỹ thuật, can đảm và tri thức. Trong những hang động tại bán đảo Bình Minh,
Ta sẽ tìm gặp những bức tranh kể lại sự ra đời của vương quốc, có vẻ như trong khi cuộc chiến giữa ánh sáng và bóng tối xảy ra. Tại mặt đất lúc này một giống loài vẫn tồn tại và họ tôn thờ những vì sao. Và trong khi cuộc chiến đang xảy ra thì bầu trời đã rơi những ngôi sao xuống mặt đất. Các cư dân mặt đất nhặt được những ngôi sao và nhận ra chúng có nguồn năng lượng khiến họ có thể bay. Với năng lượng đó, cư dân mặt đất bắt đầu tạo ra những chiếc tàu có thể bay được, đồng thời hy vọng có thể trả lại những ngôi sao cho bầu trời. Cư dân mặt đất bắt đầu di chuyển lên các tầng mây. Tại đó, họ gặp những bậc tiền nhân và tôn thờ các tiền nhân như những vị thần. Các bậc tiền nhân đã dùng khả năng của mình chỉ dạy cho các cư dân cách tìm và sử dụng năng lượng ánh sáng, khiến họ trở thành cư dân của vương quốc trên mây. Nhưng tại sao một vương quốc như vậy lại suy tàn? Điều này cho mình giả thuyết rằng vương quốc trên mây này có sự liên kết năng lượng với vị thần cai quản bầu trời. Tại sa mạc vàng, ta sẽ thấy một khu vực không khác gì chiến trường, các loại vũ khí rải rác khắp nơi, chứng tỏ đã từng có một cuộc chiến tại đây và chiến thắng có vẻ đang nghiêng về bóng tối. Có thể là cuộc chiến này đã khiến vương quốc trên mây mất liên kết năng lượng với vị thần cai quản. Phân tích đến những sinh vật của bóng tối, mục đích của chúng là gì? Thì như ta đã biết, những sinh vật bóng tối này sau khi quét sạch nền văn minh của vương quốc trên mây thì không biến mất mà tập trung rất nhiều tại Eye of Eden. Hãy nhớ lại khi ta tái sinh sức mạnh và bay lên không gian, chúng ta bay thông qua Eye of Eden. Nó cho ta manh mối rằng đây là khu vực có tầm ảnh hưởng lớn. Để ý một chút trong đoạn mở đầu, ta sẽ thấy sắp xếp của những khu vực tại vương quốc đều thấp hơn Eye of Eden. Điều này càng làm cho ta chắc chắn rằng nó là nơi tạo ra liên kết sức mạnh giữa vương quốc trên mây và vị thần cai quản. Nó cho ta giả thuyết là cuộc chiến với bóng tối tại vương quốc trên mây chính là nguyên nhân khiến cho vị thần cai quản mất liên lạc năng lượng với nó. Bóng tối che lấp bầu trời bằng những tầng mây đen và trút những cơn mưa liên tục xuống vương quốc này. Và nếu Eye of Eden là nơi liên kết sức mạnh, thì việc chúng ta đi đến đó là vô cùng hợp lý. Vì nếu nhiệm vụ từ đầu là tìm lại các chòm sao, thì sau khi tìm được hết 6 chòm sao, ta phải trở về để báo với vị thần cai quản thông qua liên kết sức mạnh tại Eye of Eden. Những đứa trẻ hóa đá tại đây chính là những tinh linh thất bại trong việc trở về với bầu trời. Còn đứa trẻ phát sáng trong cõi mơ mà chúng ta gặp có lẽ là hiện thân cho sức mạnh ánh sáng của vị thần bên trong tiềm thức. Và khi ta ôm đứa trẻ, đồng nghĩa với việc chúng ta đã tạo liên kết sức mạnh với vị thần. Cũng chính vì liên kết đó đã cho ta sức mạnh vô hạn, truyền cho tất cả những đứa trẻ khác thoát khỏi lớp đá và kéo toàn bộ những sinh vật ánh sáng lên thẳng bầu trời. Trong lúc phân tích, mình nảy ra câu hỏi là trên bầu trời có vô số chòm sao. Tại sao lại phải kiếm một vài chòm sao đã bị thất lạc? Đến đây thì ta hãy suy nghĩ rằng nếu như những chòm sao là các tiền nhân, còn vị thần là cai quản bầu trời, vậy thì cũng có nghĩa là những tiền nhân chính là bạn của vị thần cai quản. Vậy là ngay từ đầu, khi vị thần truyền những chòm sao xuống các tầng mây thấp hơn, chính là muốn bảo vệ những người bạn của mình khỏi bóng tối, để rồi khi thất lạc họ, vị thần liên tục cho sứ giả đi tìm kiếm. Mọi chuyện có vẻ đã rõ ràng. Sau đây, mình sẽ liên kết lại các manh mối và cho các bạn biết giả thuyết về cốt truyện trong tựa game Sky, Children of the Light. Ngay từ lúc ban đầu trong vũ trụ của Sky, có một vị thần cai quản bầu trời. Ông sở hữu sức mạnh thông qua ánh sáng của những chòm sao. Cho đến một ngày, bóng tối lớn mạnh và muốn chiếm lấy bầu trời. Để bảo vệ những chòm sao, vị thần đã đưa chúng xuống các tầng mây thấp hơn, đồng thời vô tình tạo ra một vương quốc trên mây và liên kết nó với bản thân thông qua Eye of Eden. Nhưng bóng tối đã tìm cách ngăn chặn sự liên kết bằng cách cho mây đen bao phủ khắp vương quốc, tàn phá nó và canh giữ Eye of Eden, khiến vị thần không còn nhận được sức mạnh từ các chòm sao. Vị thần liên tục gửi sứ giả của mình đi xuống vương quốc để nối lại liên kết sức mạnh, nhưng tất cả đều thất bại. Cho đến một ngày, chúng ta, một sứ giả đặc biệt, sau khi tìm được 6 bậc tiền nhân tương ứng với 6 chòm sao đã thất lạc, bằng một cách nào đó đã liên kết được với nguồn sức mạnh của vị thần cai quản ngay trong tâm trí và mở lại liên kết, đưa toàn bộ sức mạnh ánh sáng trở về với bầu trời. Sau khi hoàn thành sứ mệnh của mình, các sứ giả ánh sáng quyết định trở lại vương quốc trên mây để khám phá và tìm những người bạn mới, đồng thời trở thành cư dân ánh sáng thế hệ tiếp theo của nó. Sky Children of the Light cho chúng ta một khái niệm về sức mạnh vô tận của sự đoàn kết, giống như liên kết giữa vị thần và các chòm sao, đồng thời cho ta thấy được tình bạn là một điều cần thiết. Với sự hỗ trợ của tình bạn, ta sẽ có thể mang sức mạnh to lớn, vượt qua các thử thách, làm được những điều phi thường, và quan trọng là đồng hành trong những chuyến phiêu lưu của cuộc sống. Và đó là giả thuyết cho cốt truyện trong tựa game Sky Children of the Light. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment bên dưới nha. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi cho phân tích game. Mình là Chino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.